Tôi bỏ Berlin, dọn đến Đà Nẵng. Người Đức nói gì khi sống tại Việt Nam? Người Đức đang gây bão tại Việt Nam. Họ từng mê Thái Lan như điếu đổ, sống ở Phuket, Pattaya, Chiang Mai hàng năm trời. Nhưng bây giờ thì khác. Họ đang bỏ Thái Lan, kéo nhau đổ về Đà Nẵng và lý do đằng sau khiến dân mạng sốc toàn tập. Ở Thái Lan, tôi bị làm phiền mỗi 2 phút. Ở Việt Nam, tôi được yên bình. Ở đây có biển xanh như ngọc, đồ ăn rẻ hơn cả Berlin. Và không khí thì sạch hơn bất kỳ thành phố du lịch nào tôi từng ở. Trích lời một travel blogger người Đức sau 2 tuần sống ở Đà Nẵng. Các bạn thân mến, Đà Nẵng, thành phố ven biển miền Trung tưởng như bình thường, lại đang trở thành bí mật ngọt ngào của cộng đồng châu Âu. Một nơi có thể khiến bạn tắm biển buổi sáng, làm việc online buổi chiều, nhâm nhi cốc tai buổi tối. Ăn hải sản tươi sống chỉ với vài euro và sống sang chảnh với giá bằng 1/3 so với Thái Lan hay Bali. Điều gì khiến Đà Nẵng bỗng trở thành thánh địa mới của giới digital nomad, của những người nước ngoài muốn thoát khỏi vòng lặp Thái Lan? Tại sao họ lại nói Việt Nam mới là tương lai của du lịch châu Á? Trong video này, bạn sẽ cùng tôi khám phá mọi ngóc ngách của thành phố này qua chính góc nhìn của một anh chàng người Đức tên Mark, người đã trải nghiệm thực tế và không ngại nói thẳng. Đừng rời mắt, vì bạn sẽ thấy một Việt Nam khác, hiện đại, thoải mái, đáng sống, đang âm thầm trỗi dậy. Xin chào cả nhà, đây là kênh của tôi. Hôm nay, tôi thực sự phấn khích khi được đưa cả nhà vào một hành trình khám phá Đà Nẵng, viên ngọc quý của Việt Nam, qua góc nhìn của một anh chàng người Đức tên Mark. Anh này đã làm một video dài hơn 35 phút trên YouTube với tiêu đề kêu như chuông, Đà Nẵng, tại sao bao nhiêu người đổ xô đến đây? Nghe Mark kể về Đà Nẵng, tôi chỉ muốn xách ba lô, bay ngay ra biển Mỹ Khê, gọi một ly cà phê sữa đá và thả hồn vào sóng biển. Video của anh không chỉ khiến tôi tự hào mà còn làm tôi nổi da gà vì cách anh ấy ca ngợi Đà Nẵng lên tận mây xanh. Chúng ta sẽ cùng khám phá tại sao Đà Nẵng lại khiến một người Đức từng sống ở thủ đô Berlin hiện đại phải thốt lên rằng tôi muốn bỏ tất cả để dọn đến đây. Ngay từ những giây đầu tiên của video, Mark đã khiến tôi đứng hình khi tuyên bố bãi biển Mỹ Khê có lẽ là bãi biển đẹp nhất mà bạn từng thấy. Đây không phải lời nói đùa đâu, cả nhà. Đây là lời của một anh chàng Đức từng chu du khắp thế giới, từ Phuket đến Bali, từ Miami đến Maldives. Anh ấy quay cảnh bãi biển Mỹ Khê với cát trắng mịn như bột, sóng vỗ rì rào và nước biển trong xanh mát lạnh ở nhiệt độ 25 đến 26 độ C, đúng chuẩn để nhảy xuống tắm cho đã. Mark bảo rằng đứng ở Mỹ Khê, anh cảm nhận được sự thư giãn tuyệt đối. Bạn có thể đi dạo trên bãi cát dài bất tận, ngắm hoàng hôn rực rỡ, hoặc thử sức với các hoạt động thể thao dưới nước như lướt ván, chèo thuyền kayak hay thậm chí là lặn biển ngắm san hô. Anh còn so sánh đường chân trời của Đà Nẵng với Miami, thành phố nổi tiếng của nước Mỹ. Với những tòa nhà cao tầng lung linh về đêm, Đà Nẵng mang một vẻ đẹp hiện đại, sang chảnh, nhưng vẫn giữ được nét yên bình, không xô bồ như những điểm du lịch khác. Anh ấy quay cảnh bãi biển vào buổi tối, khi ánh đèn từ các tòa nhà phản chiếu xuống mặt nước, tạo nên một khung cảnh đẹp như tranh. Mark bảo rằng chỉ cần đứng ở đây, hít thở không khí biển là đủ để xua tan mọi mệt mỏi của cuộc sống thường ngày. Anh còn gợi ý rằng nếu bạn muốn trải nghiệm Mỹ Khê một cách trọn vẹn, hãy thử đi dạo dọc bãi biển vào sáng sớm, khi không khí còn trong lành và ít người, hoặc tham gia các hoạt động thể thao để cảm nhận sự sôi động của thành phố. Đà Nẵng, thánh địa của dân du mục kỹ thuật số và người nước ngoài. Mark không chỉ mê biển mà còn bị cuốn hút bởi chất lượng cuộc sống ở Đà Nẵng. Anh bảo đây là một trong những nơi đáng sống nhất Việt Nam, thậm chí khiến anh muốn bỏ Berlin để dọn đến đây luôn. Cả nhà, nghe mà sốc chưa? Một người Đức sống ở thủ đô siêu hiện đại của châu Âu lại mê Đà Nẵng đến thế. Mark rất ấn tượng với cơ sở hạ tầng của Đà Nẵng. Anh khoe rằng từ sân bay quốc tế Đà Nẵng ra đến bãi biển chỉ mất 15 phút đi taxi. Cả nhà, 15 phút thôi, nhanh hơn cả lúc tôi đi từ nhà ra quán phở gần nhất. Sân bay này có các chuyến bay thẳng đến Malaysia, Thái Lan, Hàn Quốc, Trung Quốc, nên việc di chuyển quốc tế cực kỳ thuận tiện. Mark bảo anh từng bay từ Đà Nẵng sang Kuala Lumpur chỉ trong vài giờ, và giá vé thì rẻ hơn cả vé tàu ở Đức. Ngoài ra, Đà Nẵng còn có hệ thống giao thông linh hoạt. Bạn có thể đi tàu hỏa đến Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh, ngắm cảnh Việt Nam trôi qua ngoài cửa sổ. Mark bảo anh thích cảm giác ngồi trên tàu, vừa thư giãn vừa chiêm ngưỡng những cánh đồng, núi non và làng quê Việt Nam. Nghe mà tôi chỉ muốn đặt vé tàu ngay để trải nghiệm. Một điểm nữa khiến Mark mê Đà Nẵng là Internet tốc độ cao. Là một digital nomad, anh rất cần mạng ổn định để làm việc. Anh bảo ở Đà Nẵng, bạn có thể tìm thấy vô số quán cà phê xịn với Wi-Fi siêu nhanh, hoặc các không gian làm việc chung, coworking spaces, được thiết kế hiện đại, nơi bạn có thể vừa nhâm nhi cà phê sữa đá,
vừa làm việc mà không sợ mạng là. Mark quay cảnh một quán cà phê ven biển với không gian mở, bàn gỗ và view nhìn ra biển. Anh bảo chỉ cần ngồi đó, mở laptop là có thể làm việc cả ngày mà vẫn cảm thấy như đang đi nghỉ dưỡng. Mark còn khen Đà Nẵng có hệ thống y tế đạt chuẩn quốc tế. Các bệnh viện quốc tế, phòng khám và nhà thuốc ở đây khiến người nước ngoài cảm thấy yên tâm khi sống lâu dài. Anh quay cảnh một siêu thị mở 24/7, giống như 7-Eleven ở Thái Lan, bán đủ thứ từ đồ ăn vặt, bia, rượu đến đồ dùng hàng ngày. Mark bảo rằng ở Berlin hiếm có siêu thị nào mở suốt đêm nên anh rất thích sự tiện lợi này ở Đà Nẵng. Bạn có thể nửa đêm thèm snack hay bia, chỉ cần bước ra siêu thị là có ngay. Ẩm thực Đà Nẵng, đỉnh cao khiến người Đức quên cả đồ Âu. Một phần cực kỳ hấp dẫn trong video là khi Mark nói về ẩm thực Đà Nẵng. Anh chàng này tuyên bố đồ ăn Việt Nam ngon hơn Thái Lan. Nghe mà tôi sướng rơn, cả nhà. Mark đi từ nhà hàng quốc tế đến các quán ăn đường phố và lần nào cũng tấm tắc khen không ngớt. Đà Nẵng có một sự đa dạng ẩm thực đáng kinh ngạc. Mark bảo bạn có thể tìm thấy nhà hàng phục vụ món Argentina, Brazil, Nhật Bản, Ý, Tây Ban Nha, từ sushi, tapas đến steak với chất lượng ngang ngửa châu Âu. Anh quay cảnh một nhà hàng Ý sang trọng với pizza nướng lò thơm lừng và bảo rằng giá ở đây rẻ hơn rất nhiều so với Berlin. Nhưng điều khiến Mark mê nhất vẫn là các món ăn Việt Nam. Anh đi chợ Hàn, một trong những điểm đến nổi tiếng của Đà Nẵng, và quay cảnh các quầy bán hải sản tươi sống như tôm hùm, sò điệp, cua. Mark khoe một bữa ăn với sinh tố và bánh sừng bò chỉ tốn 3 euro, khoảng 75.000 Việt Nam đồng, rẻ hơn cả một ly trà sữa ở Sài Gòn. Anh còn nhắc đến bánh mì, món ăn mang dấu ấn của người Pháp nhưng đã trở thành biểu tượng của Việt Nam. Mark bảo rằng một ổ bánh mì kẹp đầy nhân với pate, thịt nướng, rau thơm chỉ tốn chưa đến 1 euro mà ngon đến mức anh muốn ăn mỗi ngày. Mark dành hẳn một đoạn để khen cà phê Việt Nam, đặc biệt là cà phê Robusta, loại mà Việt Nam là nhà sản xuất lớn nhất thế giới. Anh bảo rằng cà phê ở đây không chỉ ngon mà còn đậm đà, khác hẳn cà phê ở châu Âu. Ở chợ Hàn, anh quay cảnh các quầy bán cà phê, hạt điều và trái cây sấy và bảo rằng đây là những món quà lưu niệm tuyệt vời để mang về cho gia đình. Mark còn thử một ly cà phê sữa đá ngay tại một quán ven đường và anh tấm tắc cà phê này ngon hơn bất kỳ ly latte nào ở Berlin. Mark bị cuốn hút không chỉ bởi cảnh đẹp mà còn bởi con người Đà Nẵng. Anh so sánh người Việt với người Thái Lan và kết luận rằng cả hai đều siêu thân thiện, nhưng ở Đà Nẵng, bạn sẽ ít bị làm phiền hơn. Ở Thái Lan, Mark bảo cứ mỗi 2 phút lại có người bán hàng rong đến chào mời, massage hay các dịch vụ khác. Nhưng ở Đà Nẵng, anh nói điều này hiếm lắm, nên bạn có thể thong dong dạo biển, ngồi nhâm nhi cà phê mà không bị quấy rầy. Anh quay cảnh những người bán hàng ở chợ Hàn chào đón anh bằng tiếng Anh, "Hello, welcome to Việt Nam", và giới thiệu các món đặc sản như trái cây sấy, jelly hay cà phê. Nhìn cách Mark tương tác với người dân, tôi thấy rõ sự gần gũi và ấm áp của người Việt. Anh còn khen rằng người Đà Nẵng luôn nở nụ cười, sẵn sàng giúp đỡ du khách, dù đôi khi chỉ giao tiếp bằng vài câu tiếng Anh đơn giản. Đà Nẵng và Thái Lan, ai hơn ai? Mark dành kha khá thời gian để so sánh Đà Nẵng với Thái Lan và tôi thấy anh đưa ra mấy điểm rất thuyết phục. Chi phí rẻ hơn, Đà Nẵng rẻ hơn Thái Lan về mọi thứ, từ ăn uống, chỗ ở, đến dịch vụ như massage. Mark bảo một ly nước dừa tươi ở bãi biển chỉ tốn 35.000 Việt Nam đồng, khoảng 1,5 euro, trong khi ở Thái Lan giá có thể cao gấp đôi. Anh còn khoe một bữa ăn hải sản tươi sống ở nhà hàng ven biển, với tôm hùm và sò điệp, chỉ tốn khoảng 10 euro, rẻ hơn cả một bữa fast food ở Đức. Ít đông đúc hơn, Thái Lan đón hàng triệu du khách mỗi năm, nên nhiều nơi như Pattaya hay Phuket khá xô bồ. Nhưng Đà Nẵng thì khác. Mark bảo thủ tục nhập cảnh ở sân bay chỉ mất 15 phút, từ lúc xuống máy bay đến khi ngồi taxi. Anh còn nói đường phố Đà Nẵng không quá đông, nên đi lại rất thoải mái. Văn hóa chân thực, Mark nhận xét rằng Việt Nam vẫn giữ được nét chân thực, chưa bị thương mại hóa quá mức như một số điểm đến ở Thái Lan. Anh khen visa 45 ngày của Việt Nam, giúp du khách dễ dàng khám phá đất nước mà không phải lo thủ tục rườm rà. Mark dự đoán rằng trong tương lai, nhiều du khách sẽ bỏ Thái Lan để đến Việt Nam vì Đà Nẵng vừa đẹp, vừa rẻ, lại có văn hóa độc đáo. Nhưng anh cũng nói thêm rằng anh vẫn yêu Thái Lan, chỉ là Đà Nẵng mang đến một trải nghiệm mới mẻ hơn, như một luồng gió mới trong thế giới du lịch. Cuộc sống về đêm, chill và thư giãn đúng điệu. Nếu bạn nghĩ Đà Nẵng chỉ có biển và đồ ăn, thì Mark sẽ khiến bạn bất ngờ với phần giới thiệu về cuộc sống về đêm. Anh bảo rằng Đà Nẵng không sôi động như Pattaya với những khu phố đi bộ hay sàn nhảy đông đúc, nhưng bù lại, thành phố mang đến một không khí thư giãn, chill đúng nghĩa.
Mark quay cảnh một quán bar tên Paradise Beach Bar, nơi có giá đồ uống siêu hợp lý, như một chai bia San Miju chỉ 2 euro. Ngồi ở đây, bạn có thể ngắm biển, nghe nhạc và tận hưởng không khí mát mẻ của buổi tối. Anh còn ghé một khu chợ đêm, dù hôm đó trời mưa nên không khí hơi trầm. Ở chợ đêm, Mark khoe các món ăn như kem cuộn Thái Lan, hải sản nướng và các quẩy massage. Nhưng anh nhấn mạnh rằng massage ở đây không hề PUSHI, khác xa Thái Lan, nơi bạn có thể bị chào mời liên tục. Đà Nẵng không có những bữa tiệc thâu đêm, nhưng Mark bảo đó chính là điểm mạnh. Anh thích cảm giác ngồi ở một quán bar, nhâm nhi bia Huda, một loại bia Việt Nam rất được yêu thích, và trò chuyện với bạn bè đến khoảng 10 đến 11 giờ tối. Anh quay cảnh một nhóm bạn trẻ ngồi ở quán ven biển, cười nói vui vẻ và bảo rằng đây là cách tận hưởng cuộc sống đúng điệu ở Đà Nẵng. Văn hóa và tiềm năng phát triển, Đà Nẵng trong mắt người Đức. Mark không chỉ khen cảnh đẹp mà còn nói về sự phát triển của Đà Nẵng và Việt Nam. Anh bảo rằng Việt Nam từng trải qua chiến tranh, nhưng giờ đây đã trở thành một quốc gia mạnh mẽ, với nền kinh tế phát triển nhanh chóng. Mark ấn tượng với cách Việt Nam vươn lên từ quá khứ, và anh tin rằng đất nước này sẽ còn tiến xa hơn nữa. Anh đặc biệt chú ý đến dân số trẻ của Việt Nam, với 50% dân số dưới 30 tuổi. Mark dự đoán rằng điều này sẽ giúp Việt Nam tiếp tục bứt phá trong 20 đến 30 năm tới, và Đà Nẵng sẽ là một trong những trung tâm dẫn đầu. Anh bảo đây là lý do khiến nhiều người nước ngoài, từ digital nomad đến người nghỉ hưu, chọn Đà Nẵng để sinh sống. Mark còn quay cảnh các điểm tham quan văn hóa như nhà thờ Con Gà, nhà thờ nổi tiếng với màu hồng phấn đặc trưng, chợ Hàn và cầu Rồng, biểu tượng của Đà Nẵng. Anh khen chợ Hàn là nơi để bạn đắm mình vào văn hóa Việt Nam, với các quầy bán vàng, đồ may mặc và cà phê. Mark đặc biệt thích thú khi thấy các quầy may đo quần áo, nơi bạn có thể đặt may áo dài, vest hay váy chỉ trong vài ngày, với giá rẻ hơn nhiều so với châu Âu. Cuối video, Mark kết luận rằng Đà Nẵng là môi trường hoàn hảo cho mọi người, từ du khách, dân du mục kỹ thuật số, đến người nghỉ hưu. Anh bảo rằng, du khách, với bãi biển đẹp, đồ ăn ngon và giá cả hợp lý, Đà Nẵng là nơi lý tưởng để nghỉ dưỡng. Mark gợi ý cả nhà ghé thăm Hội An, cách Đà Nẵng chỉ 30 km, để khám phá thêm văn hóa Việt Nam. Dân du mục kỹ thuật số, Internet nhanh, coworking spaces và chi phí sống thấp khiến Đà Nẵng là thiên đường để làm việc từ xa. Mark bảo anh có thể ngồi ở quán cà phê ven biển, vừa làm việc vừa nghe sóng vỗ, mà vẫn hoàn thành deadline đúng giờ. Người nghỉ hưu, với chi phí sinh hoạt rẻ hơn Thái Lan, Đà Nẵng là lựa chọn tuyệt vời cho người có ngân sách hạn chế. Mark khen các căn hộ theo phong cách phương Tây, tiện nghi mà giá rất hợp lý. Mark còn gợi ý cả nhà xem playlist của anh để khám phá thêm về Đà Nẵng và Việt Nam, và khuyến khích mọi người đến đây để tự cảm nhận. Anh kết thúc video bằng lời chào đầy năng lượng, Peace and Blessings, chúng ta sẽ gặp lại ở cuộc phiêu lưu tiếp theo. Cả nhà ơi, xem video của Mark mà tôi không chỉ tự hào mà còn muốn xách ba lô lên và đi Đà Nẵng ngay lập tức. Anh chàng người Đức này đã nói đúng những gì mà tôi luôn cảm nhận về Đà Nẵng, một thành phố biển vừa đẹp, vừa hiện đại, vừa đậm đà bản sắc Việt Nam. Từ bãi biển Mỹ Khê lung linh, đến những tô mì Quảng thơm lừng, từ nụ cười của người dân đến những quán cà phê chill bên sông Hàn, tất cả tạo nên một Đà Nẵng khiến cả thế giới phải mê mẩn. Tôi hy vọng qua video này, cả nhà sẽ càng thêm yêu Đà Nẵng và Việt Nam. Nếu bạn chưa từng đến Đà Nẵng, hãy lên kế hoạch ngay đi, đảm bảo không hối tiếc. Còn nếu bạn đã từng ghé qua, hãy comment kể tôi nghe kỷ niệm đáng nhớ nhất của bạn ở Đà Nẵng nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh của tôi để cùng khám phá thêm nhiều câu chuyện thú vị về Việt Nam. Cảm ơn cả nhà đã đồng hành cùng tôi trong video hôm nay.